Các bạn nhớ ngôn ngữ Vinglish chứ? Mình không biết mình nói English nhiều hay không, nhưng mình chắc chắn rằng các bạn Việt nói Vinglish nhiều lắm. Trong video trước, mình đã sửa một phần rất nhỏ của Vinglish. Và hôm nay, mình sẽ sửa tiếp vài câu chục nữa để Vinglish của các bạn dần dần trở thành English nhé. Nếu biết tên của các nước trong tiếng Việt, thì các bạn cũng biết các quốc tịch luôn. Người Mỹ, người Brazil, người Anh, người Israel, người Hàn Quốc, người Việt. Những tiếng Anh khác hẳn: American, Brazilian, English, Israeli, Korean, Vietnamese. Điều đấy khiến cho các bạn nhầm lẫn nhiều. Oh yeah, my brother is studying in German. I mean Germany. Và vẫn còn một tiếng chợt nữa mà hình như đa phần các bạn chưa biết đến. Trong tiếng Anh, hầu hết quốc tịch có thể được sử dụng như cả tính từ và như danh từ. Ví dụ, I'm American, tính từ, được. I'm an American, danh từ, cũng được. Thế nhưng, cũng có nhiều quốc tịch khác, bình thường không được sử dụng như danh từ. Ví dụ, I'm Vietnamese, được. I'm a Vietnamese, không được. Nếu nói the Vietnamese, tức là người Việt Trung, trong một câu như The Vietnamese are very friendly, thì được. Mặc dù nghe có vẻ hơi học thuật, nhưng nói a Vietnamese để chỉ một cá thể người Việt, không được đâu. Mình không biết vì sao tiếng Anh như vậy. Những quốc tịch có tên kết thúc với is hoặc ish, không được sử dụng để ám chỉ một người. Nếu các bạn nói I'm a Vietnamese hoặc là he's an Irish, thì người bản ngữ sẽ thấy khá là buồn cười. Các bạn có thể nói I'm a Vietnamese person, hoặc tự nhiên hơn là I'm Vietnamese thôi. Mình nói chuyện một chút nữa về các nước nhé. Trong tiếng Việt, dùng hai cấu trúc nước mình và nước bạn rất là tự nhiên. Ví dụ, bên nước bạn có nhiều cô gái xinh không? Nhiều lắm. Hôm nào bạn sang nước mình lấy vợ đi. Và chính vì thế, khi nói tiếng Anh, các bạn cũng hay nói my country, và đặc biệt là your country. Do people eat pho in your country? Do they have bia hơi in your country? Không. Nói như thế trong tiếng Anh không tự nhiên chút nào. Trong 99% trường hợp mà người bản ngữ đang nói đến nước của mình hoặc nước của một bạn nào đó, thì họ sẽ dùng tên của đất nước ấy luôn. Ví dụ, do people eat pho in France? Do they have bia hơi in Bahrain? Nếu bạn nói your country, thì người khác có thể cảm thấy như bạn đang chiếu cố, như bạn không quan tâm đến đất nước của họ, và coi tất cả các nước khác đều giống nhau. Mình đã gặp phải rất nhiều tình huống mà một bạn Việt đã biết mình là người Mỹ từ lâu rồi, nhưng cứ hỏi mình về your country, your country. Mình muốn nói, mày biết tao đến từ nước nào rồi? Dùng tên nước tao đi. mình chơi một trò chơi ngắn nhé. Trong 4 cái sau đây, bạn chọn những cái nào là film, hoặc nói theo tiếng Anh Mỹ, movie, và những cái nào là TV show, hoặc TV series, TV program, cả ba đều như nhau. Ok? Bắt đầu. The Walking Dead. Bố ơi, mình đi đâu thế? How I Met Your Mother và American Idol. Bạn đã chọn chưa? Nếu bạn đã chọn bất kỳ một cái nào là film thì bạn nhầm rồi. Cả 4 đều là TV show. Walking Dead là phim bộ mà. Trong tiếng Việt thì đúng, nhưng trong tiếng Anh thì không. Hình như là trong tiếng Việt, tất cả các chương trình điện ảnh có cốt truyện và có diễn viên đều gọi là phim, và phần còn lại gọi là chương trình TV. Tiếng Anh khác mà. Trong tiếng Anh, films và movies chỉ là phim lẻ chiếu rạp như Jurassic World, Frozen và Titanic chẳng hạn. Hiện nay cũng có một số loại movie khác như Netflix movies, made for TV movies và short films. Nhưng sự khác biệt chính giữa film và TV show là films không có tập theo lịch cố định. Vậy nếu bạn xem một phim xong và đang mong chờ tập tiếp theo vào tuần sau hoặc ngày hôm sau, thì chắc chắn phim đó là một dạng TV show. Khi nói tiếng Việt, các bạn nói thế nào cũng được. Mình không bận tâm nếu các bạn gọi Game of Thrones là phim. Nhưng nếu một người Tây hỏi bạn, what's your favorite movie? Thì bạn đừng trả lời, cô dâu 8 tuổi. Hãy tưởng tượng rằng Tết vừa rồi, bạn đã đi chơi ở Nha Trang, và ở Vinpearland, bạn đã chơi tất cả các trò chơi này. Bạn sẽ nói thế nào bằng tiếng Anh? At Vinpearland, I played many games. Không, những cái vừa rồi là rides, không phải games. Các bạn nên nói, I went on a lot of rides. Trong tiếng Việt, trò chơi chỉ là một hoạt động giải trí. Nhưng trong tiếng Anh, nghĩa của từ game chi tiết hơn. Để gọi một thứ gì đó là game, thì nó phải có quy luật.
phải có một cách để thắng, và đấu thủ phải tiếp xúc với nhau một cách trực tiếp. Hoặc trường hợp chơi một mình như game điện tử, thì bạn phải tiếp xúc với một hệ thống gì đó. Theo định nghĩa này, football is a game vì nó có quy luật, có đội thắng và đội thua, và các đấu thủ tiếp xúc với nhau. Swimming is not a game. Mặc dù có người thắng và người thua, nhưng các đấu thủ không tiếp xúc với nhau trực tiếp. Vì thế, not a game. Chess is a game. A puzzle is not. A ring toss is a game. A roller coaster is not. Beer pong is a game. Getting drunk alone is not. Mình thấy rất nhiều bạn hiểu nhầm từ popular. Ví dụ, mình nghe nhiều học sinh muốn nói một câu như bệnh ung thư phổ biến lắm, và họ nói bằng tiếng Anh là Cancer is very popular. Nghe câu vừa rồi, mình hình dung cảnh sau đây. Cancer! I love you, Cancer! Các bạn ơi, popular không có nghĩa là phổ biến, nó có nghĩa là được nhiều người thích. Popular luôn mang ý nghĩa tích cực, nên chắc chắn bệnh ung thư không được đặt là popular đâu. Từ mà các bạn muốn sử dụng là common. Common có nghĩa là phổ biến, không mang ý nghĩa tích cực hoặc tiêu cực, mà chỉ thể hiện là điều đó xảy ra nhiều, xuất hiện nhiều, vân vân. Vài ví dụ so sánh hai từ popular và common để các bạn hiểu rõ hơn. Cigarettes are popular. Lung cancer is common. Beer is popular. Alcoholism is common. Street food is popular. Diarrhea is common. Dan is kind of popular. Haters are common. That's all I've got for now. I'll fix some more of English another time.